Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 133, ngay khi Vương Lâm truy đuổi lão già anh biến về gia tộc, anh ấy liền phá vỡ trận pháp bảo vệ bên ngoài, rồi cười nhẹ lẩm bẩm, "Tên Ngọc có manh mối rồi." Nói xong, thấy đám tu sĩ canh gác định dùng vũ lực trấn áp, nhưng chỉ cầm một cái vung tay áo, Vương Lâm đã thổi bay tất cả bằng một trận cuồng phong. Ngay khi đại trận bị phá vỡ, rất nhanh, ba vị trưởng lão tôn gia tu vi anh biến, bao gồm cả lão già vừa giao dịch với Vương Lâm xuất hiện. Ngay lập tức, cả ba đồng loạt tung ra công kích. Đáng tiếc, đối diện với một đòn này, Vương Lâm vẫn lạnh lùng đứng yên tại chỗ. Sau đó, khi thế trên người bạo phát, anh ấy trực tiếp phóng ra uy áp khổng lồ phá tan công kích lao tới, đồng thời dùng năng lượng chèn ép đối thủ. Cảm nhận áp lực ập tới, ba lão già anh biến lúc này mới kinh hãi run lẩy bẩy. Đúng lúc đó, một tên mặc hắc bào có tu vi anh biến viên mãn xuất hiện. Vừa tới, tên này lập tức nhận lỗi và nhượng bộ hoàn toàn. Đến đây, Vương Lâm lạnh lùng quát, đưa ra 20 vạn tinh ngọc, việc này bỏ qua. Nghe thấy con số khổng lồ, tên mặc hắc y kia không chần chừ, hắn liền cúi đầu chấp thuận và xin hẹn 3 ngày để gom đủ từ bổn ra. Đáp lại, Vương Lâm không nói gì mà chỉ lạnh lùng rời đi. Sau khi Vương Lâm đi xa, lão áo đen kia mới thở dài nhẹ nhõm nói, vừa rồi lão tổ đã mượn thân thể ta, lão tổ căn dặn từ nay về sau không được động tới người này nếu không muốn mất mạng. Thanh âm hắn vừa dứt, cảnh tượng cũng nhanh chóng qua đi. Không lâu sau, Vương Lâm đã thong thả đi bộ về chỗ ở tại thành Bắc. Khi anh ấy đang đi thì bất ngờ nữ tử canh cửa lúc trước gặp nói, "Ngươi dừng lại." Nghe vậy, Vương Lâm sững người rồi dừng bước theo yêu cầu. Thấy thế, nữ tử kia liền bắt đầu truyền âm giảng giải cho Vương Lâm mấy cái đạo lý. Trước những lời dạy bảo này, Vương Lâm chỉ biết im lặng. Trong đời tu hành đầy dạy sát phạt của mình, hiếm khi có ai thẳng thắn giáo huấn hắn như vậy. Cuối cùng, trước những lời dạy bảo của nữ nhân kia, Vương Lâm chỉ chấp quyền cảm tạ rồi đi vào cánh cửa trước mắt trở về nơi tu luyện. Rất nhanh, Vương Lâm lấy ra 1000 khối tiên ngọc, tung pháp quyết để phong tỏa tiên khí không cho thoát ra ngoài, rồi bắt đầu thổ nạp. 3 ngày sau, khi toàn bộ số tiên ngọc đã hóa thành tro bụi, hắn mở mắt và nhận ra lượng tiên ngọc tiêu hao cho cảnh giới vấn đỉnh là quá lớn. Đúng lúc này, khi Vương Lâm mở mắt thì ở bên ngoài có người đi tới, hắn phất tay mở cấm chế, gã trung niên tên Tôn Khải Minh liền bước vào. Thấy Vương Lâm, tên kia cung kính chấp quyền chào hỏi và muốn biết danh tính. Đáp lại hắn, Vương Lâm bình thản đáp, "Ta, Hứa Mộc." Nghe vậy, tên kia lập tức dâng lên một túi trữ vật và nói, "Hứa tiền bối, 20 vạn tinh ngọc đã được người trong gia tộc đưa tới, mời ngài kiểm tra." Nhìn nó, Vương Lâm liền trực tiếp thu vào túi trữ vật. Thấy thế, tên kia ngập ngừng nói, "Tiền bối, 7 ngày sau, Bảo Hợp Lâu của Nhiễm gia cử hành một cuộc đấu giá, trong đó có một viên bát phẩm thứ thần đan, mời tiền bối đến xem." Nghe thế, sau một khoảng lặng đầy áp lực, Vương Lâm mới bảo, "Mang đến đây đi." Thế vậy, tên áo đỏ kia vội vàng lấy ra một khối lệnh bài màu hồng và cung kính dâng lên nói, "Tiền bối, đây là lệnh bài đấu giá." Rất nhanh, Vương Lâm nhận lấy lệnh bài rồi nhắm mắt lại nói, "Được rồi, lui ra đi, không còn lần thứ hai đâu." Thanh âm vừa dứt, Tôn Khải Minh lập tức cúi đầu rồi hóa thành một luồng gió rồi biến mất. Khi tên kia vừa đi, Vương Lâm nhìn lệnh bài, thầm đánh giá về các cấp bậc đan dược. Theo kiến thức từ Lý Mộ Uyển truyền lại, Vương Lâm cũng biết một chút. Đối với tu vi vấn đỉnh hiện tại của hắn, viên bát phẩm đan này vẫn có hiệu quả. Cùng lúc này, tại vực Bắc La Thiên Tinh vực, chỉ thấy một đạo cầu vồng xé gió bay đi. Bên trong là một lão già và cô gái tên Liệu Mi. Lão già cho biết Thiên Huyện Tinh chính là quê hương của gia tộc mình và là một trong ngũ đại tinh ở Bắc vực. Vừa đi, lão vừa nói, "Từ nay về sau, tên của ngươi không phải là Liệu Mi mà là Huyễn Mi, ngươi đồng ý không?" Nghe vậy, Liệu Mi trầm mặc một lúc rồi khẽ gật đầu đồng ý. Khoảng không cứ thế qua đi, 7 ngày sau, Vương Lâm kết thúc đợt bế quan, toàn bộ tinh ngọc biến thành bụi phấn. Hắn vừa bước ra ngoài thì thấy có người đã đợi mình. Tên thanh niên này nói, "Trở lại pháp trận, ta sẽ bảo vệ ngươi được bình an." Nghe vậy, Vương Lâm đáp, "Ngươi không phải là đối thủ của hắn." Thanh âm vừa dứt, đúng lúc này, từ phía xa, một người áo tím đi tới. Nhìn hắn, tên thanh niên vô cùng cung kính, thế nhưng hắn quyết không cho người áo tím tới gần Vương Lâm. Đáng tiếc, một cái liếc mắt của lão áo tím, cơ thể tên thanh niên đã lập tức run lên. Thế vậy, Vương Lâm liền quát, "Đủ rồi." Nói xong, hắn tiến lên một bước đi ra khỏi trận pháp rồi tiến về phía tên áo tím. Tiếp theo, anh ấy liền dùng một làn sương tỏa ra để che đi mình và lão áo tím. Sau đó chớp mắt, cả hai đã rời đi trước tầm mắt của tên thanh niên. Vừa đi, Vương Lâm và lão già áo tím vừa trò chuyện, thì ra lão già này chính là Tôn Tích, lão tổ vấn đỉnh của Tôn gia. Sau một hồi, Tôn Tích hỏi nhỏ, "Hứa huynh, nếu ngươi có thể giúp ta một lần, ta có thể đem toàn lực của Tôn gia giúp ngươi tu hành." Đáp lại, Vương Lâm nói, "Gia tộc của ngươi không nuôi nổi hai người vấn đỉnh." Lời Vương Lâm vừa thốt ra, nó khiến Tôn Tích cứng họng. Cuối cùng, hắn hứa tặng cho Vương Lâm một suất tiến vào lôi tiên giới sau 100 năm nữa. Nghe thế, Vương Lâm liền đáp, "Chuyện này bàn lại sau, tại hạ cũng muốn có một chút thời gian cân nhắc." Nói rồi, hai người cùng tiến đến Bảo Hợp Lâu để xem buổi đấu giá. Rất nhanh, một tòa phủ đệ to lớn hiện ra. Vừa bước vào, Vương Lâm đã được cái tên Tôn Tích kể cho một loạt thông tin về bát phẩm đan dược. Đáp lại hắn, Vương Lâm vẫn không động tâm. Cuối cùng, anh ấy chỉ lạnh lùng nhắc, "Tôn đạo hữu, Hứa mỗ không thích nghe những chuyện xưa." Nghe được lời này, tên kia á khẩu không dám nói thêm gì nữa.
Trước khi buổi đấu giá bắt đầu, Vương Lâm liền đi tới gặp Tôn Thái. Tại đây, Vương Lâm liền hỏi về sự tích của mấy viên đan dược mà Tôn Thái biết. Đáp lại, Tôn Thái cũng kể cho Vương Lâm nghe nguồn gốc của nó. Thì ra, mấy viên đan dược này, sự tích lại liên quan đến huyện gia, một gia tộc lớn đủ sức đè bẹp Nhiễm Vân Tinh. Đến đây, Vương Lâm hiểu vấn đề thì lẩm bẩm, buổi đấu giá này là mồi nhử để dụ ta mắc câu vào cuộc chiến giữa bọn chúng và huyện gia. Cùng lúc đó, Tôn Thái cũng nhắc nhở Vương Lâm nói, việc này nguy hiểm quá lớn, đừng dính vào. Thanh âm lão vừa dứt, từ dưới tầng 2 vang lên giọng nói dõng dạc của người điều hành đấu giá. Họ đã bắt đầu cuộc đấu giá vật phẩm của mình. Ngay lập tức, Vương Lâm rời phòng Tôn Thái và tới đó. Thế nhưng, với những món đồ đầu tiên, nó chẳng khiến Vương Lâm bận tâm. Rất nhanh, một nữ tử xinh đẹp đã lấy ra một hộp ngọc. Bên trong đó, một viên bát phẩm đan dược tỏa ra hào quang, liền được cô ta cầm trên tay rồi giơ lên. Thế nhưng, nó vẫn chưa khiến Vương Lâm động tâm, anh ấy vẫn im lặng. Cùng lúc đó, mọi người trong căn phòng cũng không có động tĩnh gì. Đúng lúc đó, bất ngờ, giọng nói bình thản của Vương Lâm vang lên hỏi, một khối tiên ngọc, nếu ngươi muốn bán, ta sẽ mua. Lời đề nghị này gây chấn động toàn bộ Bảo Hợp Lâu, ngay cả Tôn Tích cũng phải thốt lên nói, Hứa huynh, bội phục, bội phục. Mặc dù tất cả mọi người ở đây yên lặng, tuy nhiên, người chủ trì ngay lập tức tuyên bố, nếu chỉ có một người ra giá, vật này sẽ được bán một khối tiên ngọc. Đến đây, Vương Lâm nở một nụ cười lạnh, vung tay thu lấy viên thuốc bay từ dưới sảnh lên, rồi ném lại một khối tiên ngọc, sau đó rời đi. Cùng lúc đó tại Thiên Huyện Tinh, Lượng Mi đang ngồi trong lầu cát của huyện gia, nàng vuốt ve túi trữ vật, bên trong có một pháp bảo đang dao động dữ dội. Lượng Mi lạnh lùng cắn đầu ngón tay, nhỏ một giọt huyết sắc để trấn áp sự dao động đó, thầm than rằng món đồ này chuẩn bị cho Vương Lâm này đã không còn tác dụng. Còn Vương Lâm, tại Nhiễm Vân Tinh, sau khi tích lũy được tổng cộng hơn 30 vạn tiên ngọc, anh ấy đã quyết định hành động. Rất nhanh, Vương Lâm rời khỏi thành Tôn gia, tìm đến một cánh đồng hoang vu cách đó 10 vạn dặm. Tại đây, hắn giải toàn bộ tiên ngọc ra không trung, lập một trận pháp khổng lồ dựa trên thức thứ 3 của đạo hóa hoàng tuyền để cưỡng ép nâng cao tu vi. Vương Lâm quát khẽ một tiếng, vỡ, 30 vạn tiên ngọc đồng loạt nổ tung, tạo thành một cơn lốc tiên lực kinh thiên động địa bay lên trời cao. Khí thế mạnh mẽ này lập tức đánh động đến 3 nhân vật mạnh nhất Nhiễm Vân Tinh. Chớp mắt, Tôn Tích, lão tổ Nhiễm gia cùng một nhân vật nữa liền đứng bật dậy với vẻ mặt âm trầm, tự hỏi về ý đồ của kẻ gây ra động tĩnh này. Giữa tâm bão, Vương Lâm há miệng hút mạnh, nuốt chửng toàn bộ cơn lốc tiên lực vào bụng và bắt đầu hấp thu toàn bộ mọi thứ chỉ trong nháy mắt. Khi cơn lốc tan biến, bầu trời quang đãng trở lại, Vương Lâm đứng dậy với ánh mắt dạng người điện quang. Đến đây, tu vi của hắn đã đạt đến ngưỡng chỉ cần cảm ngộ ý cảnh là có thể đột phá vấn đỉnh trung kỳ. Nở một nụ cười lạnh, Vương Lâm thu hồi Thất Tinh kiếm trận và tiên vệ, quyết định không để Nhiễm Vân Tinh yên bình thêm nữa. Chớp mắt, chỉ thấy Vương Lâm vung tay thi triển Đại Na Di, dùng thần thức khóa chặt vị trí của lão tổ Nhiễm gia đang tu luyện. Cùng lúc đó tại tổ trạch Nhiễm gia, lão tổ Nhiễm gia lập tức Na Di ra ngoài vạn dặm để đón chặn. Ngay khi vừa xuất hiện, lão tổ Nhiễm gia tay bấm pháp quyết, ném ra một tia sét kinh người về phía hư không, nơi Vương Lâm sắp lộ diện. Khi tia sét của lão tổ vừa đánh tới, Vương Lâm chỉ hừ lạnh một tiếng, tiên vệ từ trong bóng tối lao ra, đánh tan luồng sét. Đồng thời, theo bàn tay Vương Lâm khẽ động, một con rồng mang theo lôi điện lập tức phóng về tên kia và công kích hắn. Trúng một đòn đó, lão tổ Nhiễm gia lập tức thổ huyết mà không kịp làm gì. Đến đây, lão tổ Nhiễm gia hắn vô cùng kinh hãi, không nói thành lời. Còn Vương Lâm, sau khi đánh trọng thương tên kia, anh ấy chỉ lạnh lùng hỏi, chỉ bằng ngươi đã muốn cuốn Hứa Mỗ vào trong chuyện 4 năm trước sao? Đến đây thì hết tập 134 tiên nghịch. Liệu rằng tập 135 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!